Xin chào bạn. Chào mừng bạn đã đến với Sống Vui Mỗi Ngày. Bạn đã bao giờ tự hỏi, giữa những bộn bề của cuộc sống, điều gì là quan trọng nhất chưa? Phải chăng đó là một khối tài sản khổng lồ, một sự nghiệp lừng lẫy, hay chỉ đơn giản là một cơ thể khỏe mạnh và một tâm hồn bình yên? Hôm nay, tôi sẽ cùng bạn khám phá những giá trị sâu sắc mà đôi khi chúng ta vô tình bỏ quên. Những giá trị này, khi hiểu được, không chỉ giúp bạn sống an nhiên hơn mà còn truyền cảm hứng để mỗi ngày trở nên ý nghĩa hơn. Trước khi bắt đầu, hãy dành một chút thời gian để chậm lại, hít thở thật sâu và cảm nhận khoảnh khắc hiện tại. Đó chính là món quà quý giá mà cuộc sống dành cho chúng ta. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy dành tặng một like để tiếp thêm động lực cho chúng tôi và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video ý nghĩa tiếp theo. Lời cảm ơn chân thành nhất dành đến bạn vì đã luôn đồng hành cùng Sống Vui Mỗi Ngày. Bạn thân mến, sức khỏe hai từ tưởng chừng quen thuộc nhưng đôi khi chúng ta lại lãng quên, cho đến khi nó không còn ở bên ta nữa. Giữa vòng xoáy của cuộc sống hiện đại, nhiều người dường như đang đốt cháy chính sức khỏe của mình. Hãy thử nghĩ về điều này. Bạn có quen ai đó luôn bận rộn với công việc, hết chạy theo dự án này đến mục tiêu khác, đến nỗi quên cả bữa ăn, giấc ngủ. Có thể đó là đồng nghiệp của bạn, hay thậm chí chính là bạn. Những tháng ngày ấy trôi qua nhanh đến mức, đến khi cơ thể bắt đầu lên tiếng, mọi thứ dường như đã muộn. Tôi nhớ đến câu chuyện của một người bạn. Anh ấy từng là một người rất thành công, có mọi thứ trong tay, tiền bạc, địa vị và một tương lai sáng lạn. Nhưng rồi, những buổi thức đêm liên tiếp, những bữa ăn nhanh qua loa để tiết kiệm thời gian, đã khiến sức khỏe của anh ấy xuống dốc không phanh. Đến khi nhận ra, anh ấy đã phải đối mặt với căn bệnh tiểu đường và huyết áp cao ở tuổi chỉ mới 35. Lúc đó, anh từng chia sẻ với tôi. Tôi đã đánh đổi sức khỏe để có tất cả, nhưng giờ đây tôi chỉ muốn đổi tất cả để lấy lại sức khỏe. Đây không chỉ là câu chuyện của riêng anh ấy, mà còn là bài học cho rất nhiều người trong chúng ta. Trong cuộc sống hiện đại, sức khỏe thường là thứ đứng sau cùng trong danh sách ưu tiên. Công việc quá bận rộn, áp lực từ gia đình, và cả những thú vui tức thời khiến ta dễ dàng quên đi tầm quan trọng của việc chăm sóc bản thân. Chúng ta viện cớ, chưa có thời gian tập thể dục, hay thôi, mai rồi mình bắt đầu. Nhưng bạn có biết không, mỗi ngày trôi qua mà bạn bỏ mặc sức khỏe, cơ thể bạn lại mất đi một phần khả năng phục hồi. Hãy thử tưởng tượng, một ngày nào đó, bạn muốn dành thời gian chơi với con cháu nhưng lại không đủ sức để bế chúng lên. Bạn muốn cùng gia đình đi du lịch, nhưng cơ thể bạn không cho phép. Đừng để giấc mơ được sống trọn vẹn bên những người mình yêu thương trở thành điều xa xỉ, chỉ vì bạn đã không trân trọng sức khỏe khi còn có thể. Bắt đầu từ hôm nay, bạn không cần làm điều gì to tát. Chỉ cần thay đổi một chút thói quen nhỏ, một bữa ăn lành mạnh hơn, một vài phút đi bộ mỗi ngày, hay thậm chí chỉ là dành thời gian lắng nghe cơ thể mình. Nhớ rằng, sức khỏe là món quà vô giá mà không một ai có thể mua được. Dù bạn giàu có đến đâu, bạn cũng chỉ có thể xây một ngôi mộ đẹp, nhưng không thể mua lại những ngày tháng khỏe mạnh. Người có sức khỏe có hy vọng, và người có hy vọng có tất cả. Vậy, bạn sẽ làm gì ngay bây giờ để trân trọng sức khỏe của mình? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận để lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn nhé. Bạn thân mến, có bao giờ bạn cảm thấy cuộc sống này thật không công bằng? Những mong muốn của mình dường như mãi xa vời, còn những khuyết điểm thì lại quá rõ ràng, như thể chúng là những vết sẹo không bao giờ mở. Thực tế là, cuộc đời chưa bao giờ hoàn hảo. Nhưng chính vì sự không hoàn hảo ấy, chúng ta mới có cơ hội để trưởng thành, học hỏi, và cảm nhận sâu sắc hơn về giá trị của cuộc sống. Nhìn vào vũ trụ bao la mà xem. Mặt trời, dù rực rỡ nhất, vẫn lặn mỗi ngày. Mặt trăng, dù tròn nhất, rồi cũng khuyết. Những đóa hoa đẹp nhất, cũng có lúc tàn phai. Cuộc sống vốn dĩ là như vậy, luôn có những thiếu sót để tạo nên sự cân bằng. Nếu mọi thứ đều hoàn mỹ, liệu chúng ta còn trân trọng điều gì? Tôi nhớ câu chuyện về một người thợ gốm già tại một ngôi làng nhỏ. Ông luôn làm ra những chiếc bình không bao giờ hoàn hảo. Có người hỏi ông, tại sao ông không cố gắng làm những chiếc bình thật đẹp, không chút tì vết? Ông chỉ mỉm cười và nói, chính những vết nứt ấy mới tạo nên linh hồn cho chiếc bình.
Khi ánh sáng đi qua, nó tạo ra những tia sáng đẹp hơn bất kỳ sự hoàn mỹ nào. Và cuộc sống của chúng ta cũng như thế. Chính những vết nứt, những nỗi đau, những thất bại, những điều chưa trọn vẹn lại làm nên vẻ đẹp độc đáo của mỗi người. Hãy nhìn nhận lại chính mình. Bạn không cần phải là người giỏi nhất, giàu nhất hay hoàn hảo nhất. Bạn chỉ cần sống đúng với bản thân mình, đủ kiên nhẫn để chấp nhận khuyết điểm và đủ dũng cảm để cải thiện mỗi ngày. Sự hoàn hảo không nằm ở việc không có khuyết điểm, mà nằm ở cách chúng ta yêu thương và chấp nhận bản thân mình, bất kể những vết nứt. Cuộc sống giống như một bức tranh, và mỗi khuyết điểm là một nét vẽ tạo nên sự độc đáo riêng. Bạn không cần phải che giấu hay sợ hãi trước sự không hoàn hảo. Hãy trân trọng những gì bạn đang có, và nhớ rằng một bức tranh hoàn mỹ không phải là bức tranh không có lỗi, mà là bức tranh bạn dồn hết tâm huyết để tạo nên. Một cuộc đời đáng sống không phải là cuộc đời không có sai lầm, mà là cuộc đời mà bạn biết cách học từ những sai lầm ấy. Ngay bây giờ, hãy thử đứng trước gương, nhìn vào chính mình, và nói: tôi không hoàn hảo, nhưng tôi đủ tốt. Tôi trân trọng bản thân mình, với tất cả những gì thuộc về tôi. Bạn đã bao giờ cảm thấy bản thân bị cuốn trôi giữa dòng chảy không ngừng của cuộc sống? Những ngày tháng hối hả, những áp lực đè nặng, những tiếng chuông báo thức nhắc nhở chúng ta rằng ngày mới bắt đầu, nhưng tâm trí lại chẳng lúc nào được nghỉ ngơi. Chúng ta sống trong một thời đại mà mọi thứ đều diễn ra rất nhanh. Công việc, gia đình, xã hội khiến bạn bận rộn đến mức quên mất mình cũng cần thời gian để thở. Những suy nghĩ tiêu cực, những cảm xúc bất ổn dễ dàng xâm chiếm, làm trái tim nặng trĩu. Nhưng bạn có biết không, khi tâm hồn bất an, cuộc sống dù đẹp đến đâu cũng trở nên u tối. Ngược lại, một tâm hồn bình an sẽ là nguồn sáng giúp bạn vượt qua mọi thử thách, giống như ngọn đèn dẫn lối giữa đêm đen. Hãy để tôi kể bạn nghe câu chuyện về một người nông dân. Ông có một con ngựa, và một ngày nọ con ngựa bỏ đi. Hàng xóm đến an ủi, nhưng ông chỉ cười và nói: có thể đó là điều không may, nhưng ai biết được chuyện gì sẽ xảy ra. Vài ngày sau, con ngựa quay về, dẫn theo một bầy ngựa hoang. Hàng xóm đến chúc mừng, nhưng ông lại cười và nói: có thể đó là điều tốt, nhưng ai biết được chuyện gì sẽ xảy ra. Rồi con trai ông, trong lúc thuần hóa một con ngựa hoang, bị ngã và gãy chân. Người nông dân vẫn giữ thái độ điềm tĩnh. Không lâu sau, một cuộc chiến nổ ra, và mọi thanh niên trong làng đều bị gọi nhập ngũ, trừ cậu con trai của ông vì bị thương. Bài học từ câu chuyện này: mọi sự việc xảy ra đều có hai mặt, và thái độ của bạn mới là điều quyết định cuộc đời bạn sẽ ra sao. Những điều không thể thay đổi, hãy học cách chấp nhận. Những mối quan hệ độc hại, hãy mạnh dạn buông tay. Quá khứ đã qua, tương lai chưa tới. Thứ duy nhất bạn có là giây phút này. Hãy sống trọn vẹn từng khoảnh khắc, dù nó nhỏ bé đến đâu. Thiền không chỉ là ngồi yên nhắm mắt, mà là tận hưởng từng hơi thở, từng nhịp tim, và cảm nhận sự sống bên trong bạn. Dành ít nhất 5 phút mỗi ngày để lắng nghe bản thân mình. Mỗi buổi sáng, hãy viết ra 3 điều bạn biết ơn: một nụ cười, một bữa ăn ngon, hay chỉ đơn giản là việc bạn vẫn đang khỏe mạnh. Lòng biết ơn chính là chìa khóa của hạnh phúc. Cuộc đời là một chuyến tàu, và tâm hồn bạn chính là hành lý. Hãy giữ hành lý của mình nhẹ nhàng bằng cách loại bỏ những gánh nặng không cần thiết. Bởi khi tâm bạn bình an, thế giới xung quanh cũng sẽ dịu dàng hơn. Giữa dòng đời xô bồ, hãy giữ tâm mình như mặt hồ phẳng lặng. Đừng để sóng gió bên ngoài làm bạn mất đi sự bình yên bên trong. Trong cuộc sống, có những điều chúng ta coi là hiển nhiên: một bữa cơm nóng hổi, một mái nhà che mưa nắng, hay một vòng tay ấm áp của người thân. Nhưng bạn có biết rằng, chỉ cần thay đổi góc nhìn, trân trọng những điều bình dị ấy, bạn đã nắm trong tay chìa khóa của hạnh phúc. Khi bạn biết ơn, tâm trí bạn thoải mái hơn, bạn ngừng so sánh mình với người khác và bắt đầu cảm nhận những gì bạn đang có. Mối quan hệ trở nên bền chặt hơn, một lời cảm ơn chân thành có sức mạnh hàn gắn, làm dịu mọi khoảng cách. Có một người phụ nữ lớn tuổi thường đứng trước cửa một ngôi chùa nhỏ ở Nhật Bản mỗi ngày. Bà không xin tiền hay bất kỳ vật chất nào. Khi có ai đó bước qua, bà chỉ cúi đầu và nói: cảm ơn bạn đã cho tôi cơ hội chào đón một ngày mới.
Nhiều người ngạc nhiên hỏi bà tại sao lại làm như vậy. Bà mỉm cười đáp. Tôi đã từng mất tất cả, từ gia đình, tài sản, đến sức khỏe. Nhưng tôi nhận ra rằng, mỗi ngày tỉnh dậy, tôi vẫn có cơ hội để sống, để cười, để biết ơn. Đó là món quà lớn nhất. Câu chuyện ấy nhắc nhở chúng ta rằng, ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất, lòng biết ơn cũng có thể trở thành ngọn đèn dẫn lối, giúp ta bước qua mọi u ám trong đời. Hạnh phúc không chỉ là những gì bạn nhận được, mà còn là những gì bạn có thể cho đi. Cho đi không phải luôn là vật chất, một nụ cười, một cái ôm, hay một lời khích lệ đôi khi có giá trị hơn cả tiền bạc. Sự sẻ chia tạo nên ý nghĩa cuộc đời. Khi bạn giúp đỡ người khác, bạn không chỉ làm sáng lên ngày của họ, mà còn làm sáng trái tim mình. Có một chàng trai làm tài xế taxi tại thành phố New York. Một ngày nọ, anh đón một bà cụ lớn tuổi. Thay vì vội vàng chở đi như thường lệ, anh nhận thấy bà có vẻ lưỡng lự. Anh hỏi. Bà muốn đi đâu? Cháu sẽ đưa bà đến đó. Bà cụ trả lời, giọng run rẩy. Đưa tôi đi dạo quanh thành phố lần cuối. Ngày mai, tôi sẽ vào viện dưỡng lão, và đây có thể là lần cuối tôi được nhìn thấy New York. Chàng trai không chỉ chở bà cụ đi dạo, mà còn dành cả buổi tối để cùng bà ghé qua những nơi bà từng sống, làm việc và yêu thương. Khi bà cụ rời xe, bà nắm chặt tay anh và nói. Cảm ơn cháu vì đã khiến tôi cảm thấy mình vẫn còn quan trọng. Đó là một khoảnh khắc nhỏ nhưng đã thay đổi cuộc đời cả hai. Chàng trai nhận ra rằng, niềm vui lớn nhất không đến từ tiền bạc, mà đến từ việc làm cho người khác hạnh phúc. Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ bé. Cảm ơn người thân, dành một phút hôm nay để nói lời cảm ơn cha mẹ, người bạn đời, hay bạn bè của bạn vì đã ở bên bạn. Giúp đỡ người lạ, một hành động nhỏ như nhường ghế, chỉ đường, hay chia sẻ một nụ cười cũng có thể làm thay đổi ngày của ai đó. Trân trọng chính mình, đừng quên cảm ơn bản thân vì những nỗ lực bạn đã bỏ ra. Bạn xứng đáng được yêu thương. Lòng biết ơn là ngọn lửa giữ ấm tâm hồn, và sự cho đi là ánh sáng soi đường trong đêm tối. Hãy để cuộc đời bạn là một ngọn nến thắp sáng cho chính mình và những người xung quanh. Cuộc sống không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Những tổn thương, thất bại hay mất mát đôi khi khiến chúng ta cảm thấy không thể tiến về phía trước. Nhưng hãy nhớ, đối diện với khó khăn chính là bước đầu để giải thoát chính mình. Đừng cố gắng trốn tránh hay che giấu những nỗi đau. Thay vào đó, hãy nhìn thẳng vào chúng, như thể bạn đang lắng nghe một người bạn thân tâm sự. Nếu bạn cảm thấy buồn, hãy để bản thân được khóc. Nếu bạn cảm thấy giận dữ, hãy tìm một cách lành mạnh để giải tỏa. Bởi lẽ, cảm xúc không phải là kẻ thù. Chúng là những tín hiệu giúp bạn hiểu rõ hơn về tâm trí và trái tim mình. Nhiều người nói rằng buông bỏ là từ bỏ, nhưng thực ra, buông bỏ là cách bạn giải phóng bản thân khỏi những gì không còn hữu ích. Hãy thử nghĩ xem, bạn có thể bước đi bao xa nếu cứ mang trên lưng một chiếc ba lô đầy đá. Buông bỏ không có nghĩa là thất bại, bạn không nhất thiết phải thắng trong mọi cuộc tranh cãi hay cố níu giữ mọi mối quan hệ. Đôi khi, buông bỏ là cách bạn dành không gian cho những điều tốt đẹp hơn. Tha thứ là một cách buông bỏ, không phải để làm người khác cảm thấy tốt hơn, mà là để chính bạn được nhẹ lòng. Có một vị thiền sư từng kể rằng, một ngày nọ, ông đi ngang qua một dòng suối. Ông gặp một người phụ nữ cần giúp đỡ để qua suối, nhưng bà không dám lội vì nước chảy xiết. Ông liền cõng bà qua bên kia bờ. Một người học trò đi cùng đã im lặng suốt quãng đường dài, cho đến khi không kìm được nữa liền hỏi. Thưa thầy, tại sao thầy lại cõng bà ấy? Chúng ta không nên giữ sự tiếp xúc như vậy mà. Vị thiền sư mỉm cười đáp. Ta đã buông bà ấy xuống từ lúc qua bờ suối. Còn con thì vẫn đang mang bà ấy trong tâm trí mình. Câu chuyện này dạy rằng, đôi khi chính chúng ta là người níu giữ những điều không cần thiết, làm nặng nề tâm hồn mình. Mọi sự trên đời đều có khởi đầu và kết thúc. Khi bạn chấp nhận sự thật này, bạn sẽ không còn quá sợ hãi trước sự mất mát hay thay đổi. Quá khứ đã qua, tương lai chưa đến. Thứ duy nhất bạn có thể kiểm soát chính là giây phút này. Hãy sống hết mình cho hiện tại. Đừng quá khắt khe với những sai lầm của mình. Bạn không cần phải hoàn hảo để xứng đáng với hạnh phúc. Tìm sự bình yên qua thiền định hoặc viết lách. Thiền định giúp bạn làm dịu tâm trí, còn viết lách là cách tuyệt vời để giải tỏa cảm xúc.
Cả hai đều là công cụ mạnh mẽ để giúp bạn buông bỏ. Cuộc sống không phải là về những gì bạn giữ lại, mà là những gì bạn học cách buông bỏ. Hãy đối diện với nỗi đau, buông bỏ những muộn phiền và mở lòng để đón nhận những điều tốt đẹp đang chờ bạn phía trước. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe và đồng hành cùng Sống Vui Mỗi ngày. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy giúp chúng tôi lan tỏa thông điệp này bằng cách nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ video đến bạn bè, người thân. Sự ủng hộ của bạn là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung ý nghĩa hơn.